des tumeurs de la moelle. Chúng ta sẽ nói về cái phần u ở tủy. Donc, parmi les tumeurs à l'intérieur du canal rachidien, elles peuvent être situées dans 3 régions différentes. Donc, les tumeurs dans le canal rachidien peuvent être dans 3 régions différentes. Trước khi chúng ta nói về cái u ở trong ống sống ấy, thì nó sẽ có 3 cái vị trí khác nhau. Qui peuvent être dans la moelle épinière, les tumeurs intramédulaires. Thứ nhất là cái tổn thương u mà ở trong tủy. Elles peuvent être intradurales extramédulaires, c'est-à-dire qu'elles compriment la moelle, elles sont dans l'équipe céphalorachidien, elles compriment la moelle. Tổn thương nằm ở ngoài tủy nhưng mà nó vẫn nằm ở trong ống sống. Ça c'est surtout les neurinomes et les méningiomes, les schwannomes et les méningiomes. Có thể là các cái meningiome hoặc là các cái schwannome ấy. On peut voir des tumeurs de l'espace épidural, c'est surtout des métastases, plus rarement d'autres lésions. Đấy và cái tổn thương mà nó nằm ở khoang ngoài màng tủy, khoang ngoài cứng ấy, thì nó thường là các cái tổn thương di căn. Les tumeurs intramédulaires, souvent, il y a un retard au diagnostic. Les patients, ils ont un peu mal au dos, un peu mal pour marcher. On leur fait plein de radios, on dit toujours les radios sont normales, les radios sont normales. Ou bien il y a l'arthrose et en fait il y a une tumeur qui est en train de pousser. Cái tổn thương u ở tủy ấy, chúng ta chẩn đoán nó thường muộn. Bệnh nhân đến khi chúng ta về các triệu chứng của thần kinh khu trú, chúng ta lại hay bỏ sót tổn thương ở tủy này. À chaque fois qu'on suspecte une pathologie de la moelle, on fait une IRM. Đấy, tức là cái hiển chúng ta thì vẫn là sử dụng khổng tử thôi. Là, par exemple, c'est un enfant qui a une tumeur de moelle. Qu'est-ce que vous pensez de ces radios? Tumeur de bệnh nhân có cái Comment vous interprétez ces radios? đây là bệnh nhân trẻ con ấy, mà bệnh nhân trên phim chụp X quang này không thấy gì không? Souvent, ce sont des malades, ils ont des radios interprétées normales. Souvent, les radios sont interprétées normales. Thường hoặc là tức là cái X quang này chúng ta sẽ không phát hiện gì, chúng ta trả lời bình thường. Les radios, ça sert à rien. On ne va pas faire le diagnostic de tumeur de la moelle. Cái X quang này nó không có giá trị nhiều, hầu như không có giá trị gì trong chẩn đoán u tủy. Mais parfois, il y a des petits signes. Nhưng thỉnh thoảng chúng ta sẽ có được một số các cái dấu hiệu gì đấy. Là, les pellicules, ils sont amincis, ils sont trop minces, trop petits. Cái tổn thương ở đấy các tổn thương rất là nhỏ mà nó như là nó gây mất đối xứng hai bên, mình nhìn thấy tổn thương rất là nhỏ đấy. Le canal rachidien, il est élargi dans ce sens-là. Élargi? Oui, il est élargi parce que l'os est érodé. Là, les pellicules, ils sont normaux. Là, ils sont trop fins, trop fins. Các tổn thương ở đấy nó Il est comme ça, la pellicule, il est comme ça. Parce que la tumeur, elle érode. La tumeur. tức là nó gây gọi là gây phẳng như bờ bên của đốt sống. Le diamètre antéro-postérieur du canal, il est un peu augmenté aussi. Il est élargi. Tổn thương mà nó gây rộng của ống sống. C'est difficile sur les radios simples. Nhưng mà chỉ phim này khó quá. Si vous interprétez 300 radios dans la journée, vous n'allez jamais voir les signes de tumeur de moelle sur les radios. Đấy, một ngày ta đọc khoảng mấy trăm cái phim X quang thì chẳng bao giờ nó nhìn được một người đâu. Suspicion de tumeur de moelle, on fait une IRM. Khi mà chúng ta thấy cái tổn thương ở trong ống sống thì chúng ta sẽ ưu tiên cái ung thư nhé. On va d'abord parler des tumeurs intramédulaires dans la moelle. Đây là một tổn thương nằm trong tủy, nằm thuộc ở trong mô tủy. Il y a deux types de tumeurs qu'il faut bien connaître. C'est les astrocytomes et les épandymomes. Có hai cái u mà chúng ta đã biết rõ. Thứ nhất là cái astrocytome, thứ hai là cái epandymome của tủy. Dans
les deux cas, ce sont des tumeurs intramédulaires qui vont augmenter le calibre de la moelle. Il y a un syndrome tumoral, un effet de masse. Đấy, thứ nhất là chúng ta sẽ nhìn thấy cái hiệu ứng khối gây ra bởi khối u, nó làm rộng cái tủy ra. D'habitude, on ne voit plus le liquide autour de la moelle, parce qu'il y a un effet de masse, on ne voit plus le liquide autour de la moelle. Đấy, khi mà có u ấy, thì sẽ không nhìn thấy các cái dịch ở quanh tủy, nó không nhìn thấy nữa. Les astrocytomes, ce sont des tumeurs qui sont mal limitées, tumeurs mal limitées. Cái astrocytome thì nó sẽ có cái giới hạn không rõ ràng. Vous voyez, il y a plusieurs nodules qui prennent le contraste, c'est un peu difficile de connaître les limites de la lésion. Và tức là có một số các cái điểm nó bắt thuốc ở trong cái astrocytome này. Les épendymomes, au contraire, ils seront bien limités. Thế còn cái ependymome thì cái giới hạn của nó rõ. Il y aura un nodule bien limité qui prend le contraste. Có một hoặc hai điểm, ependymome sẽ có một hoặc hai điểm bắt thuốc. Ça, c'est encore un astrocytome. Đây là một trường hợp astrocytome khác. En T2, ça a l'air assez étendu. Après injection, il y a juste une petite prise de contraste. On a du mal à savoir où sont les limites de la lésion. C'est mal limité. Đấy, tổn thương mà nó gây rộng tủy nhé. Xong rồi chúng ta không nhìn thấy giới hạn của nó đâu cả. Và cái tổn thương lớn nhưng mà cái điểm bắt thuốc nó chỉ có một cái điểm nhỏ thôi. Là maintenant, c'est un épendymome. Đây cái tổn thương gọi là ependymome. Il y a un nodule. Một tổn thương dạng nốt. Les épendymomes, ils sont plutôt au milieu de la moelle. L'épendymome, plutôt au milieu de la moelle. Les épendymomes, ils sont plutôt au centre de la moelle, au milieu de la moelle, au centre de la Đấy, moelle. cái tổn thương ependymome ấy, thì nó sẽ định vị, nó hay gặp ở cái vùng trung tâm của ống tủy. Les astrocytomes, ils sont souvent pas centrés, pas au milieu de la moelle, ils sont un peu latéraux. Đấy, thế còn cái astrocytome thì thường nó sẽ nằm ở ngoại vi, nó lệch về một bên. Ça, c'est encore un épendymome. Đây là một cái ependymome khác. Il y a un nodule qui est bien limité, qui prend le contraste. Tổn thương mà giới hạn rõ và có uống thuốc sau tiêm. Au-dessus et au-dessous de ce nodule, qui est par ici, il y a des kystes, des cavités syringomyéliques. Les kystes, c'est fréquent dans les épendymomes. Ở trên vở sơ tổn thương chúng ta nhìn thấy có nhiều những tổn thương dạng nang ấy, nó rất hay gặp trong ependymome. Parfois, les épendymomes, ça peut saigner, on peut voir un peu de sang noir en T2 étoile. Thì thoảng cái ependymome nó cũng có dấu hiệu chảy máu và nó nhìn thấy nó đen đen ở trên TI sao. Donc, les deux tumeurs les plus fréquentes, c'est les épendymomes et les astrocytomes. Đấy, cái hai cái u mà hay nhất là cái epong và cái astrocytome. La troisième tumeur, c'est l'hémangioblastome. Thứ ba là cái u hemangiome nguyên mạch mạch. On a vu qu'on peut voir des hémangioblastomes dans le cervelet, on peut aussi avoir des hémangioblastomes dans la moelle. Thì chúng ta có thể cái hemangiome thì cũng có thể gặp ở cả não và tủy sống nữa. Les hémangioblastomes sont des nodules qui prennent beaucoup de contraste, qui sont à la face postérieure de la moelle. Cái hemangiome là cái nốt mà bắt thuốc rất là giàu mạch, rất là mạnh và thường nó nằm ở cái vùng sau, phía sau của tủy. Ce sont des tumeurs hypervasculaires, souvent il y a des vaisseaux dilatés. Hypervasculaire, Oui. c'est souvent. Oui. Tức là các cái c'est souvent Les hémangioblastomes, ils sont très hypervasculaires et on voit souvent des vaisseaux dilatés dans la lésion ou autour de la lésion. Tức là cái tổn thương hemangiome là một cái tổn thương rất là giàu mạch máu và xung quanh cái tổn thương thì nó sẽ nhìn thấy các cái mạch máu nó rát ở quanh tổn thương. Oui, là c'est une séquence d'angiographie artérielle. Autant artérielle, on voit la lésion qui est alimentée par l'artère spinale antérieure, l'artère qui vascularise la moelle. Les vaisseaux sont un peu dilatés et c'est très hypervasculaire autant artériel. Đấy, chúng ta đây là phim chụp mạch đúng không ạ? Phim chụp mạch thì chúng ta thấy là cái hệ động mạch. Và chúng ta thấy cái u rất là giàu mạch nằm ở trên cái đường đi của cái mạch đốt sống nó nằm ở giữa cái gọi là cái mạch động mạch tủy và nó có một số cái mạch nhỏ ra xung quanh. Là, c'est encore un hémangioblastome. Il y a une tumeur intramédulaire qui prend fortement le contraste. Chúng
tổn thương hemangiom của cuộc sống và nó tốt rất mạnh. Et les vaisseaux dilatés dans la lésion. Cái tổn giãn một số cái mạch nhỏ phải kèm tổn thương. Et il y a un œdème de toute la moelle. Toute la moelle elle est œdémateuse en T1. Elle devrait être grise, elle est toute noire, mais elle est œdémateuse. C'est édème ou là il y a les tumeurs, oui. Et en haut et en dessous il y a de l'œdème. Tức là cái tổn thương ở vị trí tủy đấy mà trên và dưới đó có cái phủ tủy. Là c'est un patient qui a des petits hémangioblastome de la moelle, à la face postérieure de la moelle. Tổn thương hemangiom nhỏ ở vùng sau bên phải. Voilà, pour les tumeurs intramédulaires. Tumeurs intramédulaires, c'est assez rare. Donc il faut connaître la différence entre astrocytome, c'est mal limité, et pandymome, c'est bien limité. Et après, il y a les tumeurs plutôt postérieures, très hypervasculaires, c'est les hémangioblastomes. Để chúng ta nói về ba u hay gặp nhất ở tủy, thì chúng ta phân biệt là ba u. Astrocytome là cái bờ nó không đều, không rõ, thì cái hemangiom thì bờ rõ. Còn cái hemangiom thì hay rất là dầu mạch và hay gặp ở cột sau. Après, il y a les tumeurs intradurales et extramédulaires. Chúng ta sẽ gặp một cái u khác nằm ở trong ống sống nhưng ngoài tủy. C'est surtout les schwannomes et les ménangiomes. Schwannome, ménangiome. Hay gặp nhất là schwannome và ménangiome. Donc là, c'est une tumeur qui est intradurale, extramédulaire. Elle comprime la moelle, c'est pas une tumeur de la moelle. Đây cái tổn thương mà nhân thấy là nó nằm ở trong màng cứng nhưng ngoài tủy. Voilà, une tumeur intradurale extramédulaire, c'est un nodule qui prend le contraste, qui est dans le liquide et qui comprime la moelle. Tổn thương nó nằm tốt rất là mạnh, nằm ở trong màng cứng ngoài tủy và nó xung quanh nó có cái dịch não tủy xung quanh. Là, c'était un schwannome. Cái này là cái schwannome. Là, c'est un ménangiome. Đây là ménangiome. Et le signe de l'éperon. Đây dấu hiệu vừa bằng cứng. C'est plus homogène. Nó rất đồng vị trọng. Ça, c'est un schwannome. Đây là cái schwannome. C'est une tumeur qui est étendue sur le trajet de la racine nerveuse. Nó sẽ lan theo cái đường đi của dây thần kinh. Ça érode l'os, ça élargit le trou de conjugaison. Nó là gây rộng cái lỗ lên hở. Vous avez un élargissement de conjugaison, c'est une tumeur sur une racine nerveuse. Donc c'est un schwannome. Cái tổn thương nó gây rộng cái này thì nó có hay nguồn gốc từ dây thần kinh, thường là cái schwannome. On peut avoir des schwannomes dans la neurofibromatocyte 2. Đây là cái schwannome ở trong hội chứng NF2. Schwannomes bilatéraux du 8, les schwannomes dans la colonne, plusieurs. Tổn thương đau ở não, schwannome ở não và tủy lưng. La neurofibromatocyte 2, ça peut donner des schwannomes, mais ça peut aussi donner des épendymomes dans la moelle. Là, il y a un schwannome qui est en dehors de la moelle, et là, dans la moelle, il y a un épendymome. Đây là cái bệnh cảnh NF2, ta u schwannome và còn có thêm cái ependymome ở trong tủy nữa. Et après, il y a les tumeurs épidurales. Cuối cùng chúng ta nói về cái u ở ngoài màng cứng nhé, ngoài màng tủy nhé. Entre l'os et la dure mère. Nó nằm trong cái khoảng từ xương đến màng cứng. Le plus souvent, ce sont des métastases osseuses qui envahissent la graisse de l'espace épidural. Thường gặp nhất là cái di căn màng tủy. Ça, c'est une tumeur de l'espace épidural. Đây là cái ví dụ của cái tổn thương ở ngoài màng tủy này. C'est entre l'os et la dure mère, entre l'os et le liquide. Nằm ở giữa xương và cái dịch não tủy. Ça, c'est un patient qui a une métastase vertébrale. Đây chúng ta một cái tổn thương, một cái bệnh nhân mà có di căn ở thân đốt sống rồi.
Et la métastase, elle envahit l'espace épidural. và cả cái di căn màng tủy nữa. Alors, d'habitude, ce sont des métastases, mais parfois, on a des tumeurs bénignes. Rarement, on peut avoir des angiomes vertébraux qui donnent une atteinte de l'espace épidural. Angiome vertébral. Hay gặp nhất là các cái di căn, tuy nhiên thì thỉnh thoảng nó gặp một số cái u lành tính, ví dụ như là cái u máu thật đốt sống nhỉ. Alors, on a un angiome de la vertèbre avec un envahissement de l'espace épidural et une compression médulaire. Cái tổn thương thật đốt sống hoặc ngoài màng tủy nó chèn ép vào tủy sống. Là, c'est une malade qui a un cancer du sein avec des métastases vertébrales. Cancer gan. Cancer du sein. Một cái ung thư vú có di căn xương và màng tủy. Il y a une lésion ostéolytique de l'os en arrière, là. Tổn thương di căn xương, cái bị xương. Et ça vient envahir l'espace épidural. Và nó có cái phần lớn của cả cái màng tủy nữa. Là, c'est la même patiente, des métastases. Cùng một bệnh nhân này, cái tổn thương di căn. Des métastases vertébrales, osseuses, là, avec une extension un peu dans l'espace épidural, ça comprime un peu la moelle. Cái tổn thương ở ngoài màng tủy và nó chèn ép vào tủy, di căn ở di căn chèn ép tủy. Et ça, c'est quoi? Đây là u gì? Đây là cái gì nhỉ? Qu'est-ce que vous voyez? Nhìn thấy gì ạ? C'est une masse postérieure. Ouais. Ici, vous voyez autre chose? Il y en a une autre de l'autre côté, on ne la voit pas bien. Ta nhìn thấy, tức là trên cái quang ta nhìn thấy có hai cái khối mà ở chỗ sau mà ở cả hai bên, đây là phim CT ạ. Quand vous avez des masses postérieures comme ça, avec de la graisse dedans, avec l'os qui est bizarre, c'est une hématopoïèse extramédulaire. Hématopoïèse extramédulaire. Chúng ta thấy là cái tổn thương tạo khối nằm ở cả hai bên thân đốt sống. Bên trong cái khối nó có cả tỉ trọng mỏng mỡ này và nó có cái bất thường của cái xương thân đốt sống, thì nó là cái tạo máu ngoài tủy nhé, tạo máu ngoài tủy. Ça se voit dans les thalassémies par exemple. Thalassémie. Tức là ví dụ như là cái bệnh thalassémie có cái nhảy này. Voilà, il y a des grosses masses dans le médiastin derrière. Ça va? On arrête? Ok, chúng ta dừng ở đây nhé. C'est bon? Ouais.